Thành phố còn đang chìm trong ánh đèn trang trí đủ màu. Khi những bản nhạc Giáng sinh vang lên từ các trung tâm thương mại và những cửa hàng cà phê ven đường, thì ở một góc rất bình thường của thế giới ấy, Tiêu Chiến và Dương Tử đã có một buổi hẹn hò mà chính họ cũng không ngờ rằng sẽ trở thành khoảnh khắc làm cả internet bùng nổ. Ban đầu, đó chỉ là một kế hoạch rất giản dị, không ekip, không lịch trình công khai, không chuẩn bị hình ảnh. Chỉ là hai người muốn có một ngày lễ đúng nghĩa, rời khỏi ánh đèn sân khấu, rời khỏi những vai diễn và những danh xưng quá lớn để làm hai con người bình thường giữa mùa đông. Dương Tử mặc áo len màu kem, quàng khăn đỏ, đội mũ len thấp che nửa trán. Tiêu Chiến khoác áo sạn tối màu, dáng cao nổi bật nhưng cố ý đeo khẩu trang và mũ để tránh bị chú ý. Họ chọn một khu phố cũ, nơi đèn Giáng sinh không quá rực rỡ nhưng đủ ấm, nơi người qua đường chỉ mải lo mua quà và chụp ảnh. Không ai nghĩ rằng hai người đang đi cạnh nhau lại là hai cái tên đứng đầu mọi bảng xếp hạng. Họ đi bộ rất chậm, chậm đến mức giống như sợ khoảnh khắc này trôi qua quá nhanh. Dương Tử vừa đi vừa chỉ vào những cửa hàng trang trí cây thông, cười nói không ngừng, còn Tiêu Chiến thì lắng nghe, thỉnh thoảng cúi đầu trả lời vài câu ngắn nhưng ánh mắt lúc nào cũng đặt trên cô, không có sự khoa trương, không có những hành động quá thân mật, nhưng bất cứ ai nhìn thấy cũng có thể cảm nhận được sự dịu dàng lan tỏa giữa hai người, một cảm giác rất khác với những cặp đôi chỉ xuất hiện để chụp ảnh. Khoảnh khắc làm mọi chuyện bắt đầu bùng nổ là khi họ dừng lại trước một quầy bán bánh gừng Giáng sinh.